nhạt nữa. Lấy được hết nước mặn rồi. Xúc cái này ra rồi mai lại xả ra bên này. Nồng độ mặn nước biển nó thấm ở đây, nắng nó bốc độ mặn lên là cát cô vào cái kia lọc bốc vào đây mai nó trong đổ ra. Cơ đấy. Cái này thì vừa nắng vừa gió cơ, nhưng mà không có gió mình ngồi không sao. Dẫn thế này cho nó chắc, bên này nó mới nhanh chảy. Mưa nè, phải xe vào trong kia để dừng xe chi tiết đấy. Xe vào, lúc sau
à. Đã nằm không có phải gọi đi nằm. Đây là nước cái. Nó chạy hôm qua xuống nó có đường ống hết mà.
này phải thu không đảm bảo chất lượng. Buôn nó lên lại gấp vào đây. Mùa bao giờ nó cũng trắng.